Xin chào tất cả anh em nha. Hôm nay nông cơ Nguyễn Châu em sẽ giới thiệu với mấy anh em một cái động cơ Kubota ER12 trừ K, hay còn gọi là Kubota RK125. Về sơ về dàn áo rồi cho anh em xem trước. Đây, nước sơn green nha anh em. Thấy dàn áo không? Hơi chạy đây miếng Kubota ER12. Đây, dàn lóc nè anh em thấy không? Này là cái màu này là ăn tiền hay không là ngay cái lốm này nè anh em. Màu thời gian đó anh em. Chứ còn mà cái chỗ này mà mấy anh em thấy mà nó bóng lên luôn là máy luộc rồi. Tại vì Kubota thường thì cái chỗ này nó bị dâm nhiều. Nếu mà cái dòng 125 bảo nhớ anh em, giờ con heo dầu nè, giờ con heo dầu là biết hàng chuẩn rồi ha. Cây dài đem tròn chưa xả gió luôn nè anh em, thấy không? Mà cái dòng này nó hết dầu nó tự xả gió, mà đâu cần phải xả gió. Ốc nát rồi nè anh em, thấy không? Rồi nó bị chốc sơn ra 7 màu luôn nè anh em, thấy không? Quá mới luôn. Đèn đời đầu đèn, cái này em ghé em rớt từ cái con K950 xuống nè, dàn xới. Bởi vì nó còn có buji zin của dàn xới nè, buji zin ba rãnh nè, thấy không? Đây, còn rất mới luôn. 125 mà kiếm cỡ này là phải đời này nó xài bô đen nha anh em, bô đen 125 mà cỡ này là phải giữ rồi nè, đó anh em thấy không? Ốc mát rồi nè. Trong đây. Thấy gì không? Bét kim. Đúng 125 RK125 của Nhật là bét kim nha anh em. Còn như những cái đời có nhiều anh em hỏi là sao mà cũng có đời 125 mà bét lớn. Bét lớn là thường là nó có, một là nó đề, hai là nó nằm ở trên mấy cái máy khung điện á. Đó là cái hàng người ta kêu là cái hàng Nhật nhưng mà xuất khẩu chứ không phải xài trong nước. Còn xài trong nước thì tất cả nó đều là bét kim hết. Bởi vì người ta mới hỏi là nội địa Nhật hay là xuất khẩu là vậy đó nè. Quá mới luôn. Nổ thử anh tí. Này em quay cho anh em xem nổ máy khỏi cần kéo e nè. Bỏ cái tay lên trên đây nha, không ai mà dính cái tay chứ. Đúng rồi. Từ từ qua đây mất công. Câu anh em nói nữa. À đó. Vô. Quá dữ. Cái vỏ. Máy nó nổ còn sướng hơn nghe mấy cái nhạc rap bây giờ. Ừ.
mấy anh em mình quay một vòng một nổ này nè, thấy không? Kim theo dõi em. Xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video tiếp theo nha.